Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 65, sau khi Diệp Phàm chạy thoát được khỏi bàn tay của thánh nữ, anh ấy rất nhanh đã bị một đám người buôn dẫn tới Bắc Vực. Lúc này đây, sau khi bước ra từ thông đạo, chớp mắt mọi người liền xuất hiện một nơi tăm tối, bên trong đó có một mỏ khai thác còn đang hoạt động. Thế nhưng, trong khi mọi người còn đang ngơ ngác thì ở phía trước lại bất chợt xuất hiện một thanh âm gào thét. Sau đó, khi mọi người quay đầu nhìn lại thì đã thấy một tên cai quản ở đây bóp cổ một gã nô lệ. Nói vài lời, tên cai quản đột nhiên thả người kia xuống. Cứ thế, thân thể kia rơi từ trên cao xuống mặt đất và nằm sõng soài trước mắt Diệp Phàm. Chứng kiến chuyện này, mọi người sợ hãi. Rất nhanh, Diệp Phàm cũng nhận ra nơi này chẳng khác gì một cái lao tù. Bất chợt, trong lúc đó có người sợ hãi, anh ta liền bỏ chạy. Thế nhưng ngay lập tức, một tên cai quản ở đây đã liền đánh thẳng vào người anh ta, khiến người kia trực tiếp ngã lăn xuống mặt đất. Không lâu sau, Diệp Phàm rất nhanh đã bắt tay vào việc khai thác nguyên thạch. Trong lúc đó, anh ấy đã vô tình thấy được một khối nguyên lớn. Bởi vậy, Diệp Phàm đã lấy cất nó đi. Đến khi trời tối, mọi người rốt cuộc cũng được nghỉ ngơi. Bất chợt, có một vị nam tử đột nhiên đi tới bắt chuyện cùng Diệp Phàm. Sau đó, hai người ăn uống và nói chuyện cười đùa hết sức vui vẻ. Thậm chí trong lúc đó, người kia còn kể cho Diệp Phàm nghe về chuyện nơi này có ma nữa. Thế nhưng Diệp Phàm vẫn không tin. Cứ thế, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện. Thời gian qua đi, không lâu sau, trong lúc mọi người nghỉ ngơi, Diệp Phàm đã liền lấy khối nguyên lúc trước ra và bắt đầu hấp thu. Rất nhanh, trước ngực Diệp Phàm, khối nguyên đã liền sáng lên, năng lượng theo đó cũng đi vào trong cơ thể anh ấy. Giờ khắc ấy, cơ thể Diệp Phàm như bùng cháy. Rất nhanh, có được năng lượng mạnh mẽ tiến vào, Diệp Phàm cũng liền tìm cách phá vỡ nguyệt cung bên trong khổ hải. Giờ khắc này, thân thể Diệp Phàm liên tục bay lên, sau đó bàn tay anh ấy cũng liền đập mạnh vào mặt đất. Nhất thời, khi bàn tay Diệp Phàm đánh xuống, mặt đất cũng liền xuất hiện những vết nứt. Sau đó, những vết nứt dần dần lan tràn rồi lên tới đỉnh. Cuối cùng, nguyệt cung vỡ nát, từng mảnh vỡ cứ thế rơi xuống khổ hải của Diệp Phàm. Nhìn những mảnh ngọc bích đang rơi xuống kia, Diệp Phàm chưa có cảm giác thần lực đã trở lại, ánh mắt thập phần vui sướng. Ngay sau đó rất nhanh, Diệp Phàm cũng mau chóng tỉnh lại. Thế nhưng bên trong mỏ quặng, một thanh âm quỷ dị bất chợt vang lên nói: "Vô Lượng Thiên Tôn, A Di Đà Phật, để cho ta khai thác nguyên, luyện hóa sạch sẽ các ngươi." Nghe vậy, Diệp Phàm vô cùng sợ hãi. Đồng thời, đúng vào lúc này thì bên trong mỏ, bất chợt lại có người đào trúng một nơi đầy máu. Thế, Diệp Phàm cùng mọi người cũng ngay lập tức bỏ chạy về phía ra kia. Thế nhưng bất chợt, bên trong mỏ lại xuất hiện một tảng đá đang lao tới, bao phủ tảng đá này là những cái xác vô cùng kỳ lạ. Thế vậy, Diệp Phàm cùng mọi người cũng mau chóng bỏ đi. Tuy nhiên, từ trên tảng đá kia lại bất chợt hiện ra một đám xác ướp. Sau đó, nó liền lao về phía Diệp Phàm cung kích. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng liền ra tay, nắm đấm trên tay phát sáng, anh ấy liên tục lao về phía đám xác ướp kia và đập mạnh lên người bọn chúng. Nhất thời, toàn bộ xác ướp vì thế cũng bị Diệp Phàm đánh bay. Cứ thế, đám xác ướp kia như mưa rơi xuống, còn Diệp Phàm, sau một hồi, bàn tay anh ấy đột nhiên đập mạnh xuống mặt đất. Ngay sau đó, ánh vàng lan tỏa khắp các ngõ ngách, cũng vì thế, đám xác ướp kia cũng liền kêu gào rồi từ từ biến mất. Thế nhưng, men theo con đường dẫn vào động kia, Diệp Phàm lại vô tình đi tới một cái hồ máu, bên trong tràn đầy khí tức quỷ dị. Cuối cùng, Diệp Phàm dừng lại ở cuối con đường, trước mắt anh ấy xuất hiện một khối sắt màu đỏ được treo lơ lửng trên vách động. Thế nhưng, đang trong lúc Diệp Phàm suy nghĩ thì ở dưới hồ lại xuất hiện thêm một cái xác nữa, nhưng cái xác này vô cùng quỷ dị. Rất nhanh quay đầu lại, nó đã liền há miệng, sau đó lao thẳng về phía Diệp Phàm, dọa anh ấy một trận khiến Diệp Phàm suýt ngất. Thế nhưng ngay lập tức, Diệp Phàm cũng liền đón đỡ và cùng cái xác kia giao chiến. Mỗi khi cái xác kia lao tới, nó đã bị Diệp Phàm đánh bay. Cứ thế, Diệp Phàm cùng cái xác kia chống chọi. Cuối cùng, anh ấy cũng có thể hạ gục được nó. Tuy nhiên, nơi này lại rất nhanh biến đổi. Và liệu rằng tập tiếp theo sẽ có gì hot? Theo dõi tập 66 Già Thiên vào tuần sau để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!